Xin chào tất cả các bạn nhé. Rất vui được gặp lại các bạn trong video tiếp theo này. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn, những bạn nào đang dùng điện thoại iPhone, đặc biệt các bạn dùng hai điện thoại iPhone trên một tài khoản iCloud, các bạn tải ứng dụng trên điện thoại nào thì cũng xuất hiện trên cái ứng dụng đó trên điện thoại kia, tức là các bạn đã đồng bộ. Thì hôm nay mình đang hướng dẫn cho các bạn cách tắt cái tính năng đồng bộ khi các bạn tải ứng dụng trên hai điện thoại dùng chung một tài khoản iCloud nhé. Đây, như các bạn đang nhìn ở hai chiếc điện thoại của mình đây, chiếc điện thoại bên này và bên này đều sử dụng chung một cái tài khoản iCloud. Đây có cái tên là Trần Tân này, bên này cũng Trần Tân. Thì khi mà các bạn tải cái ứng dụng ở bên máy này về thì ở máy này cũng sẽ được tải theo. Đó, nhiều bạn dùng chung một cái tài khoản trên hai thiết bị như thế. Thì bây giờ để tắt cái tính năng đó đi thì các bạn sẽ vào cho mình cái phần cài đặt này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho mình vào cái phần là Apple Store nhé. Đây này, Apple Store này, các bạn chọn vào. Đấy, thì các bạn đang nhìn ở bên cái phần là tải ứng dụng ở đây này. Đấy, tải ứng dụng, các bạn nhìn này, có cái phần là tải ứng dụng nhé. Đấy, các bạn đang bật như thế này nhé. Thì bây giờ các bạn sẽ tắt đi cho mình, tắt cái phần tải ứng dụng này đi. Tiếp theo này, cập nhật ứng dụng này, các bạn cũng tắt đi. Nói chung là các bạn sẽ tắt hết những cái phần là tải về tự động này. Đấy, đây này, tải về tự động phía dưới này nữa, các bạn cũng tắt đi cho mình. Ok chưa? Này, cái này cần thiết thì các bạn tắt luôn. Đấy, các bạn sẽ tắt những cái dòng này đi. Thì khi mà các bạn tải ứng dụng ở bên máy này về thì máy này sẽ không xuất hiện nữa. Khi đó thì các bạn có thể hoàn toàn chủ động, các bạn tùy chọn những cái điện thoại app nào hoặc điện thoại nào thì các bạn có thể tải ở điện thoại đó một cách riêng biệt. Đấy, khi mà các bạn tắt đi rồi thì các bạn không còn gặp cái vấn đề là các bạn tải một cái app ở điện thoại này thì điện thoại kia cũng sẽ xuất hiện nữa. Thì đó là các bước để các bạn có thể tắt những cái tính năng đồng bộ khi các bạn tải ứng dụng mà hai điện thoại trên cùng một tài khoản iCloud. Thì giờ bây giờ nhé, các bạn đã thực hiện các bước của mình thì các bạn yên tâm, nó sẽ không gặp phải tình trạng là khi các bạn tải một điện thoại, hai điện thoại đều có một cái ứng dụng chung nữa, các bạn tắt đi rồi, các bạn có thể dùng riêng biệt. Nếu các bạn thích tải ứng dụng nào thì các bạn có thể tải trên hai điện thoại tùy của các bạn nhé. Và nếu các bạn thấy video hay, nhớ để lại cho mình nút like và chia sẻ thật nhiều, và đăng ký kênh những bạn nào lần đầu tiên xem kênh của mình, ủng hộ mình thêm nhé.